Hi, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel 1987 Vlog của mình. Và hôm nay trong chuỗi series hướng dẫn kinh nghiệm trong nhiếp ảnh thì mình gửi tới các bạn bài hướng dẫn về phần bố cục trong nhiếp ảnh nhé. Như các bạn đã biết đó, thì cái phần bố cục trong nhiếp ảnh thì nó rất là quan trọng, và mình tin chắc rằng cũng nhiều bạn đang rất là quan tâm đến cái phần này. Đặc biệt là những bạn mới, khi mà mình mới biết chụp, mới có kinh nghiệm chụp một chút, nhưng mà chưa có nhiều cái kinh nghiệm về cách lấy khung hình, lấy góc độ làm sao cho đẹp, thì mình nghĩ là các bạn nên xem video này, bài hướng dẫn này của mình nhé. Rồi sau đây mình xin phép được bắt đầu với phần nội dung của bài bố cục trong nhiếp ảnh. Thì trong cái bài bố cục trong nhiếp ảnh này ấy, mình xin phép chia làm hai phần, đó là phần bố cục cơ bản và bố cục mở rộng. Thì như các bạn đã biết á, trong nhiếp ảnh, bởi vì nhiếp ảnh là một bộ môn nghệ thuật, chính vì thế là nó sẽ không có một cái quy tắc nào là đúng. Đặc biệt là nghệ thuật như thế, nó không phải như là toán lý hóa, nó có 1+1=2, đúng không ạ? Thì nó có công thức, thì không phải, thì nhiếp ảnh cũng là một bộ môn nghệ thuật, chính vì vậy nó không có một cái quy tắc nào cả. Nhưng mà dù vậy cho nên là cũng có những cái quy tắc về bố cục, làm sao để cho khi chúng ta áp dụng trong hầu hết các trường hợp ấy, thì nó sẽ giúp cho các bạn có được những cái bức ảnh đẹp hơn. Thì nó cũng có những cái quy tắc về bố cục một chút, và đặc biệt là những quy tắc này nó sẽ giúp cho các bạn có những bức ảnh nó sẽ được cân bằng này, nó sẽ thu hút mắt người nhìn, và theo hiệu ứng thị giác, theo nó sẽ giúp cho người ta khi xem bức ảnh của bạn nó sẽ thu hút hơn vào những cái phần đặc biệt là quan trọng mà các bạn nhấn nhá trong bức hình. Đó là cái ý là như thế. Vậy thì mình xin đi vào phần đầu tiên, đó là phần định luật Fibonacci. Vậy thì định luật Fibonacci là gì? Mình xin nói ở đây. Người ta thường áp dụng cái định luật Fibonacci này trong thiết kế. Thì định luật Fibonacci phát biểu rằng nó sẽ là hình chữ nhật có cạnh A chia cho cạnh B bằng con số là 1,618. Nó còn một dãy số về sau nữa, mình rút gọn lại là A chia B bằng 1,618. Đó là hình chữ nhật các bạn nhé. Nó là khung hình đặt tỷ lệ vàng và tỷ lệ chuẩn. Fibonacci thì mình xin nói với các bạn là Fibonacci đó là tên của một nhà khoa học, người ta đã nghiên cứu ra cái tỷ lệ vàng này, tức là do con người nghiên cứu ra, và tên của ông ấy là Fibonacci. Những nhà thiết kế máy ảnh ấy, người ta thiết kế ra cái cảm biến sensor, cảm biến full frame của các bạn á, thì nó cũng có cái khung hình cạnh A chia cho cạnh B bằng 1,618. Thì chính vì vậy nhờ thế mà cái khung hình trên máy full frame của các bạn đang có một cái khung hình tỷ lệ vàng và tỷ lệ chuẩn. Và thì đây các bạn sẽ xem trong cái phần mô phỏng của mình mô phỏng. Đây là một cái hình chữ nhật, hình chữ nhật có cạnh A chia cho cạnh B, và cái cạnh A chia cho cạnh B này nó là một con số pi, và con số pi này nó có chỉ số là 1,618. Và như các bạn đã biết ý, không phải chỉ có trong nhiếp ảnh đâu, mà trong các bộ môn thiết kế về nghệ thuật thiết kế thì người ta thường áp dụng cái này rất là nhiều. Vậy thì người ta áp dụng trong thực tế này, đặc biệt là trên tỷ lệ vàng trên con người. Và con người chúng ta đó là cái tỷ lệ vàng chuẩn nhất, và nó là tỷ lệ vàng hợp lý nhất, đúng không ạ? Là như chúng ta đã biết. Còn đây như cái hình xoắn ốc có cạnh A chia cho cạnh B bằng 1,618. Trong những cái danh họa Leonardo da Vinci khi vẽ những bức hình ngày xưa ấy, ví dụ như là Mona Lisa này, rồi là cái bức thiệp cuối cùng này, đó cũng đều là đều vẽ trên một cái tỷ lệ vàng hết. Đó. Rồi là trong kiến trúc thì từ thời xa xưa rồi, những cái kim tự tháp, những tên Parthenon của Hy Lạp, những kim tự tháp của Ai Cập đều là thiết kế đều là dựng trên cái khung hình tỷ lệ vàng cạnh A chia cho cạnh B hết các bạn nhé. Đó. Rồi là đến ngày nay trong các nguyên tắc thiết kế, như đặc biệt là như các bạn thấy là cái logo của Apple ấy, đều là cũng thiết kế trên tỷ lệ vàng cạnh A chia cho cạnh B bằng 1,618. Và trong những cái website, trong những cái khung hình in ấn, rồi là trong tự nhiên, đặc biệt là trong tự nhiên đó, nó đều có những cái con số và tỷ lệ vàng một cách chuẩn. Vậy thì tại sao người ta lại đưa cái tỷ lệ vàng đó vào khung hình trong cái nhiếp ảnh? Thì khi người ta nghiên cứu và người ta đưa ra con số tỷ lệ vàng đó, thì người ta nhận thấy một điều là
khi một cái khung hình có một cái tỷ lệ vàng thì nó đặc biệt nó sẽ thu hút cái gì, cái mắt người nhìn vào trong đó. Đấy là cái lý do mà tại sao mà chúng ta nên biết rằng là cái tỷ lệ vàng nó quan trọng như thế nào trong cái thiết kế, trong cái nghệ thuật. Chính vì vậy nhiếp ảnh cũng là một bộ môn nghệ thuật và người ta đã và đang áp dụng cái tỷ lệ vàng vào trong khung hình của chúng ta. Vậy thì trong cái máy ảnh của chúng ta, với khung hình chúng ta chụp được, chúng ta đang có một cái khung hình mang tính chất tỷ lệ vàng rồi. Còn thu hút như thế nào thì chúng ta sẽ đi sâu vào cái nội dung tiếp theo, đúng không ạ? Vậy thì đối với lại trong cái tỷ lệ vàng ấy, trong cái khung hình đó thì chúng ta sẽ có cái 5 công thức kinh điển trong bố cục ở trong nhiếp ảnh các bạn nhé. Chúng ta sẽ có 5 công thức kinh điển ở bố cục trong nhiếp ảnh. Công thức đầu tiên là một là không bao giờ đặt chủ thể vào giữa tâm của bức hình. Không bao giờ đặt chủ thể của chúng ta vào giữa tâm bức hình. Đây. Tại sao thì chúng ta có một thói quen khi chụp hình ấy. Khi chụp hình chúng ta có một thói quen là thường lấy nét ở giữa và sẽ focus ở giữa đấy, ở giữa tâm bức hình, rồi là đặt chủ thể chúng ta vào đó thì cũng được thôi, nhưng mà không nên, ở đây chúng ta là không nên đặt giữa tâm mà chúng ta sẽ đặt lệch sang một bên, đặt bên nào đó thì khi chúng ta tìm hiểu sâu vào chúng ta sẽ biết. Tiếp theo là ý thứ hai, đó là mọi bức ảnh chỉ có một điểm mạnh duy nhất. Vậy thì trong bức hình của chúng ta chỉ có một điểm mạnh duy nhất mà thôi, không nên có 2 điểm, đúng không ạ? Tức là nó gây ra sự phân tâm, và khi chúng ta trong một bức hình có một điểm mạnh đó thì chúng ta sẽ thu hút vào cái điểm đó nhiều nhất, đúng không ạ? Đó là cái ý là mọi bức ảnh chỉ có một điểm mạnh duy nhất. Rồi ý thứ ba là luôn dẫn mắt người xem đi từ ngoài vào trong bức hình. Đi từ ngoài vào trong, tức là nó có sự dẫn dắt, luôn có ánh dẫn mắt người nhìn đi từ ngoài vào trong, nó có sự dẫn dắt, có sự thu hút, nó có ý đồ muốn truyền đạt cái gì đó. Ví dụ như chúng ta chụp cái xe đi trên con đường thì cái dẫn dắt của chúng ta đó là cái con đường, rồi đi đến cái xe, đúng không ạ? Rồi là ví dụ như chúng ta chụp một bác nông dân đang cấy lúa ở ngoài đồng thì chúng ta dẫn dắt bằng cánh đồng lúa rồi đi đến cái bác nông dân đó, thì người ta gọi là sự dẫn dắt đi từ ngoài vào trong bức hình. Ý thứ tư là đường cong chữ S là một trong những thủ pháp được ưa chuộng nhất. Đường cong chữ S thì khi chúng ta bắt gặp một cái đường cong nào ở trong thực tế, trong ngoài đời, trong mắt nhìn của chúng ta ở ngoài đời thì chúng ta nên áp dụng cái đường cong chữ S đó để đưa vào khung hình, nó sẽ rất là luôn thu hút người nhìn, đúng không ạ? Rồi ý thứ năm đó là đường chân trời không cắt ngang bức hình mà nên đặt ở 1/3 trên hoặc 1/3 dưới bức hình, đó là đường chân trời. Thì quy tắc này là quy tắc đường chân trời. Rồi, ok, vậy thì mình xin tổng hợp lại cái 5 công thức kinh điển. Thì ở đây người ta gọi là 5 công thức kinh điển trong bố cục, thì mình cũng nói với các bạn rằng là thì nó giống như khi chúng ta học toán, học ngày xưa ấy, thì nó sẽ giống như một cái bảng cửu chương. Vì đây là bắt buộc yêu cầu chúng ta là đã chơi nhiếp ảnh, bét nhất là cái vấn đề cơ bản thì chúng ta nên nắm được cái yếu tố này, nắm được cái 5 cái công thức kinh điển trong bố cục này. Thứ nhất là không bao giờ đặt chủ thể ở giữa tâm bức hình. Ý thứ hai là mọi bức hình chỉ có một điểm mạnh duy nhất thôi. Ý thứ ba là luôn dẫn mắt người xem từ ngoài vào trong bức hình. Ý thứ tư là đường cong chữ S, nó là một thủ pháp được ưa chuộng nhất. Và thứ năm là đường chân trời không cắt ngang bức hình mà đặt ở 1/3 trên hoặc 1/3 dưới. 1/3 trên là ở đây, 1/3 dưới là ở đây. Đúng không ạ? Vậy thì 1/3 trên nó sẽ giúp cho những bức hình của chúng ta muốn mô phỏng những cái phần mặt đất ở phía dưới nhiều hơn. Còn nếu 1/3 dưới thì chúng ta sẽ mô phỏng cái phần bầu trời nhiều hơn. Đấy là 5 quy tắc, 5 công thức kinh điển trong bố cục và trong nhiếp ảnh mà chúng ta cần quan tâm. Đúng không ạ? Vậy thì đây nói thì đơn giản và nôm na lại thì hai cái vấn đề này chính là hai cái vấn đề về cơ bản nhất trong cái vấn đề của bố cục trong nhiếp ảnh. Vậy thì mình tóm tắt lại đi một chút. Vậy thì với một khung hình, cái khung hình đây các bạn sẽ có một khung hình là đặt tỷ lệ vàng rồi, đúng không ạ? Khi mình có một khung hình đặt tỷ lệ vàng, tức là mình đang dùng máy ảnh full frame của chúng ta, và trên cái kích cỡ của máy ảnh full frame của chúng ta đã có một khung hình tỷ lệ vàng. Thì mình chụp làm sao cho nó ok nhất đối với cơ bản, thì một là chúng ta áp dụng
5 công thức kinh điển này ở trong như vậy ha. Rồi chúng ta sẽ sang ý thứ hai, đó là ý mở rộng, quy tắc phần mở rộng. Thì trong cái phần mở rộng này nó cũng là cái phần mà chúng ta áp dụng thường xuyên đó. Rồi cái này là các bạn nhớ cho mình nhé, cái quy tắc mở rộng này nó sẽ biến đổi từ 5 cái, biến đổi từ 5 cái công thức cơ bản ở bên trên đó. Một, ý thứ nhất đó là quy tắc 1/3 hay là quy tắc 2/3. Quy tắc 1/3 hay quy tắc 2/3 phát biểu rằng dựa trên quy tắc 1 của 5 công thức kinh điển bố cục, có nghĩa là đặt chủ thể ở 1/3 hay đặt chủ thể vào điểm vàng trong khung hình. Vâng, vậy thì chúng ta sẽ hiểu như sau. Trong quy tắc 1 của phần cơ bản nó phát biểu rằng là không nên đặt chủ thể ở giữa tam bức hình. Vậy thì không đặt ở giữa thì đặt ở đâu? Vậy thì trong một khung hình của chúng ta, khi áp dụng quy tắc 1/3 nó sẽ chia những cái khung hình của chúng ta như sau. Khung hình chia theo chiều dọc là 3 phần bằng nhau, 1, 2 và 3 phần bằng nhau. Chiều ngang cũng vậy là 3 phần bằng nhau. Thì lúc đó chúng ta sẽ có hai đường mạnh theo chiều dọc và 2 đường mạnh theo chiều ngang. Chúng ta có 4 đường mạnh, và những cái giao điểm của những cái đường mạnh này, chúng ta có 4 giao điểm này thì chúng ta sẽ có 4 điểm mạnh, hay còn gọi là điểm vàng các bạn nhé. Đấy, vậy thì chúng ta không đặt chủ thể ở giữa thì chúng ta đặt ở đâu? Chúng ta đặt ở điểm mạnh hay điểm vàng này. Đấy chính là cái ý thứ nhất trong 5 công thức kinh điển nó phát biểu là không đặt chủ thể ở giữa tam bức hình. Vậy thì chúng ta đặt ở đâu? Vâng, chúng ta đặt ở đây, những điểm vàng này. Vậy thì chúng ta đi đến cái công thức áp dụng cái trong thực tế, đúng không ạ? Áp dụng trong thực tế. Đây khi mà người chụp hình muốn mô phỏng cái con sao biển này, vậy thì không nên đặt ở đây, không đặt ở giữa. Vậy thì chúng ta đặt ở đây. Đây chính là cái điểm vàng này, điểm mạnh này. Điểm mạnh này thì chúng ta sẽ nhấn chủ thể của chúng ta vào ở những cái điểm này. Vậy thì áp dụng trong cái quy tắc chụp với chân dung, chúng ta áp dụng với quy tắc chụp chân dung. Vâng, vậy thì chúng ta thường là focus vào mắt của chủ thể. Vậy thì lúc này mắt của chủ thể sẽ đặt ở những cái điểm vàng này, những điểm vàng này. Đó. Rồi tiếp tục như thế. Ví dụ như trong cái bức ảnh chụp phong cảnh, lúc này bức ảnh này thì đường chân trời của chúng ta đang đặt ở 1/3 trên khung hình. Đây, 1/3 trên, đúng không ạ? Rồi đây là cái trên đường mạnh, đúng không ạ? Đây là đường mạnh. Vậy thì đây chính là cái điểm mạnh của chúng ta, và điểm mạnh của chúng ta là ta đang nhấn mạnh chính là cái ngọn hải đăng ạ. Vâng, đó. Vậy thì trong bức hình này người ta đang mô phỏng cái mặt nước biển nhiều, và có những cái hòn đá nhấp nhô ở trên mặt nước này, và cái điểm mạnh ở đây người ta muốn nhấn mạnh và thu hút mắt người nhìn nhất vào, đó chính là cái ngọn hải đăng ở đây. Đó. Vậy thì đây cũng là một số cái phương thức để chúng ta tìm điểm vàng, như điểm vàng lệch phải, điểm vàng lệch trái, đúng không ạ? Điểm vàng khi chúng ta chụp dọc khung hình, thì chúng ta chụp ngang khung hình thì sẽ như thế nào? Vâng, đây, đó. Thì đây là cái quy tắc 1/3, và mình nghĩ rằng là các bạn, đây là quy tắc rất là cơ bản thôi, đơn giản và rất là cần thiết khi chúng ta áp dụng vào trong cái quy tắc chụp hình. Đó. Ý thứ hai, quy tắc thứ hai là cái yếu tố cân bằng. Yếu tố cân bằng. Vậy thì cũng từ cái quy tắc 1/3 mà chúng ta ra cái quy tắc yếu tố cân bằng thôi. Khi áp dụng quy tắc 1/3 thì một bên khung ảnh sẽ tạo ra phần trống. Đúng không ạ? Đúng rồi, chính xác. Khi chúng ta áp dụng quy tắc 1/3 này thì một bên khung hình sẽ tạo ra phần trống. Thì cái phần trống này, để lúc đó chúng ta sẽ lấy cái thành phần phụ để đắp vào cái phần trống đó, được gọi là quy tắc cân bằng. Nhớ các bạn nhé, lấy thành phần phụ để đắp vào phần trống đó. Vậy thì chúng ta ví dụ như cái bức hình này, ví dụ như bức hình này. Thì quy tắc 1/3 thì đây chính là cái điểm vàng, đúng không ạ? Đây chính là điểm vàng. Và trong bức hình này chúng ta nhìn vào chúng ta nhận thức ngay được điều rằng là tác giả đang nhấn mạnh vào người đàn ông ngồi ở đây, người đàn ông đang ngồi này. Đó. Vậy thì lúc này ở đây sẽ có lộ ra cái phần trống, và chủ thể và tác giả muốn đưa thành phần phụ là cái bước chân của em bé này đang bước lên trên cái cầu thang. Đấy chính là cái thành phần phụ. Rồi, tiếp tục bức ảnh này. Đó.
khi tác giả muốn xoáy focus vào bạc cụ ở đây, khi tác giả muốn xoáy focus vào đây thì thành phần phụ ở đây sẽ đưa ra, và lúc này người ta sẽ lấy cái con bò ở phía sau này làm thành phần phụ để lấp đầy cái chỗ trống này đi. Tương tự như bức ảnh này cũng thế. Thì đây chính là cái chủ thể của chúng ta được nhấn mạnh. Thì lúc này cái phần trống là phần ngôi nhà là người ta đưa vào, người ta lấp đầy cái chỗ trống này đi. Tương tự như thế, chỗ này cô dâu chú rể đang chạy trên cái bãi cỏ, thì lúc này bên này nó khá là trống và người ta lấy thành phần phụ là hai người này, đúng không ạ? Chính phụ rất rõ ràng các bạn nha, phụ này, chính này rất là rõ ràng, và chính vì thế nó sẽ che bớt cái phần trống ở đây đi, và người ta cảm giác đỡ bị hụt mắt. Và chủ thể vẫn được nhấn mạnh nhất có thể. Chúng ta nhìn vào chúng ta sẽ vẫn bị xoáy vào đây, cô dâu chú rể này. Thì đấy là quy tắc về yếu tố cân bằng, tức là giúp cho nó sẽ lấp đi cái thành phần trống mà trong quy tắc 1/3 nó tạo ra. Đấy, chúng ta cứ hiểu nôm na là như thế nha. Rồi. Sang quy tắc số 3 là các loại đường dẫn. Ok, vậy thì các loại đường dẫn, trong các loại đường dẫn thì trong nhiếp ảnh thì đường dẫn là một cái thứ nó vô cùng hấp dẫn, bởi vì trong thực tế chúng ta gặp rất là nhiều cái đường dẫn nó xuất hiện ở trước mắt của chúng ta. Trong nhiếp ảnh có loại đường dẫn như sau, đó là những đường ngang song song, những đường dọc song song, những tuyến đường chéo và những tuyến đường cong. Khi mình chụp hình và nhận thấy trong bối cảnh có các tuyến đường như thế này, có các tuyến tương tự như thế này, thì mình sẽ áp dụng vào. Ví dụ những tuyến nối dọc song song là những cái chúng ta nhìn thấy những cái vạch đường, những cái vạch đơn giản là những cái viên gạch người ta ốp lát thôi, hoặc là chúng ta nhìn thấy có một cái rất là hay gặp, đó là những cái dãy cột điện song song như thế này. Ví dụ như người ta đang trồng những dàn cột điện như thế này, đúng không ạ? Chúng ta rất là dễ gặp vào đây, chúng ta rất là dễ gặp. Mình sẽ ví dụ cho bạn. Đây nó sẽ như thế này. Đấy. Có thể là hai hàng cây, hai hàng cột điện nó chạy song song, đang chạy song song như thế này, thì đây chính là những đường dọc song song chúng ta áp dụng vào. Tiếp theo những đường ngang song song, đây những cái vạch kẻ đường, những cái luống hoa mà chúng ta đang ở góc nhìn trên cao, thì nếu mà chúng ta ở góc nhìn trên cao thì chúng ta sẽ có thấy được những đường ngang song song. Vậy thì khi chúng ta ở cái phương nhìn từ phía thẳng hàng với đối tượng, với chủ thể của chúng ta từ đây sang này chẳng hạn, đó thì làm sao? Đây là những đường dọc song song. Ok, đấy. Quy tắc đường chéo. Ok, quy tắc đường chéo thì nó sẽ gặp ở chúng ta đơn giản là những cái bậc cầu thang chéo, hoặc là những cái đường thẳng thôi, nhưng mà khi nó bị chéo, nó bị vát khung hình, nó tạo ra những cái đường hút, thì đây là những quy tắc đường chéo mà chúng ta sẽ gặp được. Đặc biệt là chúng ta sẽ gặp những đường cầu thang ấy, nó sẽ xuất hiện rất là nhiều ở những cái cầu thang đường chéo đi lên. Còn những tuyến đường cong, những đường dẫn đường cong thì đương nhiên trong cái quy tắc số 4 phát biểu rằng đường cong chữ S là một cái thủ pháp được ưa chuộng nhiều nhất, và thì đây là cái đường cong. Khi chúng ta gặp những đường cong này, chúng ta đưa chủ thể vào đây. Chúng ta hiểu rằng là chúng ta chưa cần áp dụng quy tắc tỷ lệ vàng các bạn nhé. Chúng ta chưa cần áp dụng cái quy tắc tỷ lệ vàng. Ví dụ như thế này, mình sẽ xin ví dụ là chúng ta áp dụng quy tắc tỷ lệ vàng thì sẽ chia làm 3, đúng không ạ? Chia làm 3. Đấy, ví dụ mình đang ví dụ khung hình như này, chia làm 3. Đó, vậy thì điểm vàng của chúng ta ở đây có 4 điểm vàng. Ở đây trong bức hình này, ví dụ như trong bức hình này thì chủ thể làm sao? Chủ thể chưa được đưa vào điểm vàng, nhưng bù lại chúng ta đang có một cái gì? Có một cái đường cong nó đang xuất hiện, có một cái đường cong nó đang xuất hiện trong cái khung hình của chúng ta, thì thành ra trong cái bức hình này nó vẫn được ưa chuộng. Mình xin vẽ lại cái đường cong này nhé. Đây, thì cái đường cong này đang xuất hiện ở đây, thì cái chủ thể đặt trên cái đường cong đó và đang đứng trên đường cong đó, hoặc đang đi trên đường cong đó, thì nó vẫn được nó vẫn được chấp nhận. Tiếp theo là quy tắc đối xứng, phản chiếu và khuôn mẫu. Thì ở đây chúng ta chú ý cho mình nhé, đó là quy tắc đối xứng, phản chiếu và khuôn mẫu. Đối xứng này, phản chiếu này và khuôn mẫu
nó có một chút khác nhau, nó sẽ tương tự gần giống nhau, cho nên nó sẽ đưa vào trong cùng một cái quy tắc, nhưng mà nó sẽ hơi khác nhau một chút về đối xứng, về phản chiếu, về khuôn mẫu. Rồi, trong bối cảnh nếu có những cái hình ảnh cân xứng mang tính chất đối xứng này thì mình sẽ đưa chủ thể vào vị trí đối xứng trong bức hình. Đấy, ok, ví dụ chúng ta có một cái, đây là cái đối xứng, cái khung hình có một cái khuôn hình đối xứng tuyệt đối. Đấy, thì chúng ta đang có một cái chủ thể, có một cái khung hình như thế này, và lúc này chúng ta cứ đưa chủ thể vào đâu? Đưa chủ thể chúng ta, nếu là một chủ thể thì chúng ta sẽ đưa vào giữa khung hình như thế chỗ này, đúng không ạ? Còn nếu mà chúng ta có hai chủ thể, thì chúng ta sẽ đưa vào đâu? Chúng ta sẽ đưa, ví dụ như chủ thể của chúng ta đang ngồi ở một bên này, đúng không ạ, và ngồi một bên này. Đấy, thì chúng ta có hai chủ thể, tức là hai người thì mang tính chất đối xứng nhau. Còn nếu là một người thì chúng ta sẽ đưa vào giữa các bạn nhé. Đấy, thì đấy là quy tắc về đối xứng. Đây là đối xứng tuyệt đối. Còn quy tắc phản chiếu thì chúng ta sẽ gặp cũng rất là nhiều và thường xuyên, ví dụ như ở các mặt gương, mặt hồ. Đây là cái mặt hồ phản chiếu lại này, chúng ta gặp ở những cái mặt phẳng mà nó có bóng, và những cái vũng nước mưa, sau những vũng nước mà sau cơn mưa đấy ạ. Đó, nó sẽ xuất hiện ở trên các mặt đường, rồi là những cái gương kính xe, nó phản chiếu lại những cái đối diện, đối lập lại, thì chúng ta có thể áp dụng nó ngay lập tức vào đây. Thì ở đây quy tắc phản chiếu thì nó sẽ không mang tính chất tuyệt đối, mà có thể là nó chỉ có một nửa thôi, hoặc nó chỉ có một nửa này và 1/3 cái phần gốc này thôi. Thì đấy cũng là cái rất là hấp dẫn để người ta hiểu, người ta áp dụng vào trong cái quy tắc này. Khuôn mẫu, thì khuôn mẫu là gì? Khuôn mẫu với cân xứng nó sẽ có một cái điều gì đó nó sẽ tương tự gần giống nhau, nhưng mà chúng ta sẽ áp dụng cái quy tắc nói về cái khuôn mẫu này trước. Thì khuôn mẫu thì chúng ta nhìn thấy một điều là có một cái gì đó nó cân xứng hai bên, nó gần giống như cái đối xứng tuyệt đối, gần như cái đối xứng tuyệt đối này, nhưng nó không hẳn là đối xứng tuyệt đối, mà nó sẽ có một cái gì đó hơi lệch. Thì lúc này chúng ta vẫn đưa chủ thể của chúng ta vào giữa chính tâm của bức hình, thì nó sẽ tạo ra một cái khung hình khuôn mẫu các bạn nhé. Còn bên này, còn cái này là cái cân xứng. Thì lúc này chúng ta sẽ đưa chủ thể của chúng ta vào giữa tâm của bức hình và mang tính chất cân xứng tuyệt đối hẳn. Lúc này là trên và dưới nó sẽ đều bằng nhau và hai bên cũng đều bằng nhau, nhưng cái bối cảnh thì lại là một cái bối cảnh dung hòa, bối cảnh đều dung hòa. Đấy, thì chúng ta đưa chủ thể chúng ta vào giữa bức hình này. Đấy, giả sử như vậy thì đây cũng là một cái quy tắc cân xứng rất là hấp dẫn. Rồi, tiếp tục mình sang cái ý thứ 5, đó là nền của ảnh. Ok, nền của ảnh có nghĩa là cái bối cảnh phía sau. Cái nền có nghĩa là cái bối cảnh phía sau, hay là chúng ta còn gọi đó là cái background. Nền sẽ không được quá rối. Các bạn chú ý cho mình cái chỗ ý thế này, nền sẽ không quá rối và không quá nổi bật. Đấy nhá, nền sẽ không quá rối và không quá nổi bật. Đấy, nền sẽ làm tăng vẻ đẹp của chủ thể và làm tổng thể bức hình với mục đích là làm nổi bật chủ thể lên. Đấy, chúng ta nhớ cái điều này, hai cái ý này, nền sẽ làm tăng vẻ đẹp của tổng thể bức ảnh này, và với mục đích là làm nổi bật cái gì, chủ thể nền. Ok, chúng ta chú ý ba cái ý này. Ý thứ nhất là không quá rối và không quá nổi bật. Ý thứ hai sẽ làm tăng vẻ đẹp của tổng thể bức ảnh. Cái nền đẹp thì mới áp dụng vào, chứ còn cái nền mà không đẹp thì thôi, thì rối quá hay như nào quá thì mình bỏ qua, không nên áp dụng, đúng không ạ? Và mục đích của chúng ta sẽ phải làm nổi bật chủ thể nền. Ok, mình ví dụ đi vào những cái hình ảnh ví dụ. Đây, ví dụ trong bức hình thứ nhất chúng ta có cái nền là một cái bãi sa mạc, bãi cát sa mạc, đúng không? Cái nền này là một cái màu vàng cam với ánh nắng đang chiếu vào, và chủ thể của chúng ta đây. Thì trong cái bức hình này cái nền nó vẫn rối, đúng không? Chúng ta nhìn những cái đốm này xung quanh này, đến đúng này, cái nền, một cái tổng thể nền thì rất là ok, nhưng nhìn toàn bộ thì nó sẽ rối, thì nó sẽ không có kéo được cái mắt chủ thể vào cái vị trí của chúng ta mong muốn. Thì giả sử mình crop lại khung hình, chúng ta có một cái khung hình như này, mình giả sử thôi nha. Đấy, chúng ta chỉ có một khung hình như này, thì lúc này cái nền của chúng ta bớt rối đi và chủ thể của chúng ta sẽ được nhấn mạnh nằm ở đây.
Đó. Rồi mình sẽ quay lại ví dụ thứ hai. Ok, ví dụ thứ hai là cái bức hình như này. Trong cái bức hình này tác giả đang áp dụng, thứ nhất là áp dụng quy tắc 1 là quy tắc nền của ảnh, đúng không ạ? Cái nền màu đỏ, chủ thể là chúng được tách biệt khỏi nền, là đang mà cô dâu chú rể đang mặc áo màu trắng và màu đen. Rồi trong bức hình này áp dụng thêm một cái quy tắc nữa là quy tắc đường chéo các bạn nhé. Đây, quy tắc đường chéo như mình nói phân tích khi nãy, đó là cái đường cầu thang đang đi xuống, và khi tác giả áp dụng cái quy tắc này và có cả quy tắc 1/3 nữa các bạn nhé. Đây, quy tắc 1, tác giả áp dụng luôn quy tắc 1/3, đưa chủ thể vào. Đấy, mình sẽ phân tích đơn giản, nhanh, gọn như này. Đó, tác giả đang áp dụng quy tắc 1/3 nữa. Ok, vậy thì nhìn vào đây chúng ta đang hiểu rằng tác giả đã áp dụng khá là chặt chẽ, áp dụng rất là chặt chẽ cái trong các quy tắc về trong nhiếp ảnh, đúng không ạ? Rồi. Ok, mình sang phân tích tiếp tục. Ví dụ tiếp theo, đây là nền của ảnh, một cái nền rất là sạch sẽ, đường chân trời nằm ở phía dưới, mô phỏng cái bầu trời nhiều hơn, và chủ thể đang đặt ở bố cục là trong cái quy tắc cân xứng, đúng không ạ? Rồi, và nền của ảnh, và chúng ta nhìn đây chúng ta thấy được là quy tắc 1 là quy tắc đường chân trời nằm ở 1/3 dưới, đúng không? Đấy, quy tắc thứ hai là quy tắc nền của ảnh, làm tăng vẻ đẹp cho chủ thể nền. Quy tắc số 3 là quy tắc cân xứng, là chủ thể đang nằm ở cái điểm giữa. Đấy, nó giống tương tự như cái bức ảnh này các bạn nhé. Đó, chúng ta nhìn và chúng ta phân tích được ngay. Ok, sang bức ảnh này, bức ảnh thứ tư, chúng ta nền của chúng ta có hai màu nền, đó là màu xanh và màu cam. Đây, màu xanh trời này, đây và đây, bức tường chỗ này. Đó, và chủ thể của chúng ta đang đứng ở vị trí này. Vậy thì đây chắc tác giả cũng áp dụng quy tắc nền của ảnh. Ok, đó, và thì nền làm sao nó làm tăng cái vẻ đẹp, tăng cái sự nổi bật, thu hút cho người nhìn vào chủ thể chính. Đó, làm tôn lên vẻ đẹp cho chủ thể chính, nền không quá rối. Đó, đấy là những cái ý về cái nền của ảnh. Và chúng ta có thể áp dụng, và chúng ta có thể gặp bất cứ ở đâu hoặc gặp bất cứ nơi đâu. Ví dụ như chúng ta đi chụp ở Hội An chẳng hạn, có những cái bức tường vàng đấy, bức tường vàng, bức tường cổ, chúng ta có thể đưa chủ thể của chúng ta vào những cái bức tường đó để chúng ta nhấn nhá, chúng ta tạo ra những ý tưởng với những cái phông nền đó, hay là ngay cái mặt biển của chúng ta thôi. Mặt biển chúng ta buổi sáng bình minh đang vàng, buổi trưa đang xanh, đó cũng chính là những cái nền để chúng ta nhấn chủ thể chúng ta vào đấy. Tiếp theo là ý thứ 6, quy tắc số 6, đó là chiều sâu của ảnh. Một bức ảnh có chiều sâu có nghĩa là có đủ các yếu tố. Phía trước là tiền cảnh, mặt đất là trung bình, tức là chủ thể sẽ nằm ở vị trí này, và phía sau là nền hậu cảnh ở phía sau. Và một bức ảnh có chiều sâu là bức ảnh có phần hậu cảnh nhìn mênh mông và xa vời. Cái phần hậu cảnh là cái phần nền này, cái background này, nhìn mênh mông xa vời. Đấy, chúng ta phải có phía trước nhé, là tiền cảnh là phía trước là cái gì? Mặt đất trung bình nền, có nghĩa là cái chủ thể chúng ta sẽ nằm ở đây, và cái phía sau, phía xa, phía sau đó chính là một cái bức nền background mênh mông xa vời. Chúng ta sẽ bắt gặp. Đây, mình sẽ đi vào phân tích ví dụ. Đây, đây là tiền cảnh, người ta sẽ mượn cái bờ cỏ, bờ đất, bờ cỏ này, người ta sẽ ép góc máy vào đó. Chủ thể của chúng ta đây là nằm phần mặt đất trung bình nền, đang là một đoàn rước dâu xe, chú dâu chú rể đi trước và một đoàn bếp ba đi phía sau. Chúng ta có cái background phía sau nhìn rất mênh mông xa vời, thì bức ảnh này nhìn vào chúng ta nhìn thấy ngay có chiều sâu, nhìn một phát chúng ta thấy có chiều sâu ngay lập tức. Đó. Tiếp tục sang cái bức hình này. Đấy, phía trước của chúng ta đang ở đây, đúng không ạ? Này, phía trước của chúng ta, phía sau của chúng ta, đúng không ạ? Đấy, tiếp tục như vậy, bức ảnh này cũng thế. Phía trước của chúng ta đây là cái mặt đất và những cái đám bãi đất nhấp nhô, bãi cỏ phía trước. Chủ thể cô dâu chú rể của chúng ta đang bước đi ở đây, ở giữa phần mặt đất, phần trung bình, và phía sau, phía xa sau là cái dãy núi, nó nhìn rất là mênh mông xa vời. Đấy. Tiếp tục giống như bức ảnh này cũng vậy, bức ảnh này thì quá xuất sắc rồi. Phần phía trước của chúng ta đây, phía trước chúng ta vẫn có các bạn nhé. Đó, tiếp tục là chủ thể của chúng ta nằm ở chỗ này, chủ thể của chúng ta, và cái bối cảnh phía sau, phía xa nhìn rất là mênh mông xa vời. Vậy thì chúng ta nhận biết qua
Nhìn vào những bức hình này chúng ta nhận biết một điều là chúng ta nên tìm những cái vị trí ở trên cao, vị trí trên cao. Những cái ví dụ như ở Việt Nam mình thì chúng ta có thể như ở Đà Lạt, ở những cái vùng Tây Bắc, Hà Giang, Sapa đấy, rồi là những cái nơi mà những có điểm ở trên cao, như ở Lý Sơn có cái đỉnh Thới Lới chẳng hạn, hay là ở Đà Lạt là những cái đồi cỏ mà các bạn hay đi chụp săn bình minh, săn mây đó. Đó thì nhìn chúng ta có một cái bối cảnh ngay lập tức nhìn nó sẽ rất là mênh mông xa vời. Hay là nó có một số bạn ở thành phố thì có xu hướng là lên mái nhà, nhìn cái mái nhà cao tầng và chụp xuống, nó sẽ có một cái bối cảnh rất là mênh mông xa vời từ phía xa. Thì như thế đấy là những cái thủ thuật để chúng ta lấy những cái bức ảnh có chiều sâu, và những bức ảnh có chiều sâu như vậy nó sẽ rất là hút mắt người nhìn, nó sẽ rất là thu hút các bạn nhé. Tiếp sau chúng ta sang quy tắc số 7 là quy tắc đóng khung. Trong thì chúng ta nên biết rằng trong tự nhiên hoặc là do chính chúng ta, chính người chụp của chúng ta sẽ tạo ra những cái khung hình, và lúc đó sẽ đưa chủ thể vào trong khung hình đó. Đấy, thì chúng ta sẽ thấy có ngay được một cái quy tắc đóng khung. Chúng ta sẽ tạo ra khung hình và đưa chủ thể của chúng ta vào khung hình đó. Ví dụ như trong cái bức hình này thì cái hoa văn đây mình sẽ nghĩ rằng là đây chính là một cái hoa văn của cái ô cửa. Đấy, và lúc này chúng ta sẽ chụp cái người chụp ấy sẽ đưa chủ thể vào cái ô mà nó tạo ra khung hình. Cũng có thể đây cũng là chỉ là một cái hoa văn trên áo thôi, hay trên cửa, hay trên một cái gì đó, trên một cái đèn hay gì đó, trên một cái hoa văn nào đó, người ta nhìn thấy, người ta đưa vào phía trước ống kính và người ta tạo ra một cái khung hình rất là ấn tượng, đúng không ạ? Vậy thì đây chính là chủ thể tạo ra các bạn nhé. Đấy. Tiếp theo là đây là khung hình, đây cũng là một cái cách đóng khung, nhưng mà đây là một cách đóng khung một cách gì, một cách tự nhiên, tức là khung hình này là khung hình tự nhiên. Khung hình này là khung hình tự nhiên, nó có sẵn trong một cái hang động nào đó, trong một cái nào. Vậy thì cái cửa hang hay cái miệng hang đó chính là một cái khung hình, và phía xa là cái bầu trời phía xa này, bầu trời phía xa này. Vậy thì chúng ta sẽ đưa chủ thể của chúng ta vào cái chỗ vùng sáng, vùng khung nó tạo ra, chứ chúng ta không thể đưa chủ thể của chúng ta vào đây, hay chủ thể của chúng ta vào đây, nó sẽ bị làm sao, nó bị lẫn vào trong cái phần nền, nó sẽ làm cho không được nhấn mạnh chủ thể. Và như bức hình này thì nếu mà chủ thể chúng ta đặt dịch lên trên này một tí nữa, như vậy thì sẽ hấp dẫn hơn nữa rất là nhiều, nó sẽ rất là hay. Và đây là được cái điểm mạnh của cái bức hình này, đó là khung hình mang hình trái tim, nó nhìn nó khá là bắt mắt ha. Đây chúng ta sẽ sang một bức hình này. Bức hình này, trong bức hình này thì mình xin phép phân tích như thế này, tức là cô dâu chú rể của chúng ta đang được đứng ở trong một cái khung hình là một cái ô cửa, một cái lỗ gì đó nó tạo ra, ở một cánh cửa tạo ra, đúng không ạ? Hoặc một bức tường mà tạo ra. Nhưng mà cái điểm hay của bức hình này chính là cái nhân vật phụ, chính là đồng chí này, đó là em bé đang đứng nhìn. Thì trong ý đồ của tác giả là muốn nói là em bé đang nhìn cô dâu chú rể qua cái ô cửa, và cái ô cửa cái lỗ này, và cái lỗ này chính là khung hình, và đây là áp dụng quy tắc đóng khung. Vậy thì trong thực tế khi chúng ta chụp hình ấy, thì chưa chắc hẳn đã có em bé này, chưa chắc hẳn, và kể cả ngay về trong bức hình này cũng vậy, có khi tác giả đang là có sự sắp xếp ở trong này. Vậy thì ngay kể cả bức hình này cũng vậy thôi, chúng ta ý đồ của chúng ta chụp đóng khung đối tượng này thì chúng ta có sự sắp xếp các bạn nhé, có sự sắp xếp, và tức là chúng ta phải có cái mắt nhìn và chúng ta quan sát trước thì chúng ta mới sắp xếp được. Sang bức hình này thì cái view nhìn của chúng ta đó là view nhìn từ trong căn phòng nhìn xuống, đúng không ạ? Đây là một cái view nhìn, thì đây là hình thái cô dâu chú rể của chúng ta đang dắt tay nhau trên cái bãi cỏ. Đấy. Đóng khung qua cái ô cửa, và một cái view nhìn là view nhìn từ trong căn phòng nhìn ra, và cái hiệu ứng thị giác ở đây nó là hiệu ứng căn phòng mang ánh đèn vàng, và cái background, cái nền phía sau đó là màu xanh, nền màu xanh, thì cái màu vàng màu xanh này nó sẽ tương phản với nhau, và chủ thể của chúng ta đang được đóng khung qua cái ô cửa này. Đấy, thì trong cái quy tắc về bố cục về đóng khung ấy, thì chúng ta có thể tự chúng ta tạo ra. Ví dụ như chúng ta đang chụp cô dâu chú rể ở bãi cát ở ven biển chẳng hạn, chúng ta muốn đóng khung cô dâu chú rể của chúng ta qua cái nhẫn cưới, thì chúng ta đặt cái nhẫn cưới đó xuống bờ cát, rồi xong chúng ta sẽ
dùng những cái ống kính tiêu cự phù hợp và chúng ta sẽ chụp xuyên qua cái nhẫn cưới đó và thấy khung hình cô dâu chú rể nằm trong đó. Đấy chính là quy tắc về đóng khung. Và có thể chúng ta tạo ra hoặc là trong tự nhiên. Đây là trong tự nhiên, đây cũng có thể là tự nhiên, đây cũng có thể là tự nhiên và cũng có thể là sắp đặt. Đấy là ý thứ 7 là quy tắc đóng khung. Ý thứ 8 là quy tắc về cắt xén. Quy tắc cắt xén thì khi chúng ta áp dụng quy tắc này thì chúng ta sẽ đi sâu vào cảm xúc của chủ thể và chi tiết về khoảnh khắc, và lấy những cái khung hình đó sẽ làm đầy những cái khoảnh khắc đó làm đầy khung hình. Chúng ta sẽ phân tích cái hình hình thể đó. Thì quy tắc cắt xén này sẽ được áp dụng khá là nhiều, và trong cái việc mà khi chúng ta đi chụp phóng sự cưới, lúc cô dâu đang make up thì lúc đó chúng ta chỉ nhấn mạnh vào đây thôi. Tương tự như thế, quy tắc về cắt xén đây thì chúng ta sẽ lấy nửa khuôn mặt của cô dâu, và lúc này chú rể thì sẽ ra cắt qua khuôn mặt của chú rể. Mình ví dụ như mình sẽ lấy lại mình cho đầy lại một chút cho nó chặt chẽ hơn một chút như này đó, thì có thể mượn qua cổ, qua vai, hoặc là chính cái sống mặt, sống mũi của chú rể. Chú rể tối tức là chú rể đang đứng ở trong cái vùng bóng độ, còn cô dâu đang đứng ở phần sáng. Lúc này chúng ta sẽ được cái hiệu ứng này rất là hay. Thì đây là cũng là một cái nghệ thuật trong cái việc cắt xén, mà nếu mà chúng ta áp dụng được thì chúng ta nhìn nhận được vấn đề và chúng ta sắp áp được, thì đây cũng rất là những cái mà rất là được ưa chuộng và nhiều nhiếp ảnh gia ưa chuộng và săn đón. Và đây cũng là một cái gì đó mà đòi hỏi chúng ta phải có con mắt nhìn nhận và có mắt sắp đặt các bạn nhé. Đấy là quy tắc về cắt xén. Ý thứ 9 đó là tập trung vào chủ thể chính, tức là lúc này chúng ta sẽ chỉ có tập trung và xoáy vào chủ thể thôi. Chủ thể của chúng ta là ai, là cô dâu hay là ai đó, hay là cô dâu chú rể hay là như nào đó, thì chúng ta chỉ có tập trung vào đó thôi, không có liên miên lan man gì những thứ khác. Thì cái này nó yêu cầu chúng ta phải chụp chắc, nó không có yếu tố gì. Nhiều bạn nói rằng là, nhiều người sẽ nói rằng là đối với cái quy tắc này thì cần gì về bố cục, mà chúng ta chỉ cần áp dụng cái này thôi mà chụp thôi, có được hay không? Tất nhiên được, nhưng cái này không hề đơn giản đâu. Đòi hỏi các bạn phải chụp chắc tay, chắc máy. Đối với cái mắt của các bạn phải có cái nhìn nhận thật là tốt, và khung hình của bạn sẽ không có đối tượng thừa. Các bạn lưu ý cho mình, để chụp được cái dạng như thế này thì các bạn sẽ hiểu rằng là khung hình của bạn sẽ luôn luôn gọn gàng và rất là sạch. Đấy, các bạn chú ý cho mình, rất là sạch, không có đối tượng thừa, chủ thể là chủ thể thôi. Đấy, các bạn nhìn rất là cuốn hút và tập trung hết con mắt của chúng ta vào chủ thể này. Dù đây rất là nhiều người nhưng không có thừa, các bạn thấy không? Đó. Đây cũng là một quy tắc tuy nghĩ rằng là đơn giản nhưng mà nó đòi hỏi chúng ta phải rất là chắc tay chắc máy. Tiếp theo là quy tắc số 10, nó là quy tắc phá bố cục. Vậy thì thế nào là phá bố cục? Thì mình cũng nói luôn, có nghĩa là khi các bạn chụp hiện và các bạn áp dụng được hết mọi các quy tắc về bố cục trên, tức là khi mà chúng ta hiểu hết về mọi thành phần về trong bố cục, về quy tắc về phần bố cục ấy, khi chúng ta hiểu hết thì chúng ta sẽ tự đưa ra cho chúng ta một cái quy tắc và một cái góc chụp phong cách riêng của chúng ta. Đấy là cái hiển nhiên. Khi các bạn ra đường, các bạn cầm máy và các bạn áp dụng đến công việc của bạn, áp dụng đến cái việc chụp hàng ngày của bạn, thì các bạn sẽ mang một phong cách chụp riêng của các bạn. Và khi các bạn mang phong cách chụp riêng của các bạn đó thì đây chính là quy tắc về phá bố cục. Phá bố cục không có nghĩa là phá bỏ đi bố cục, mà là áp dụng và nhuần nhuyễn một cách nhuần nhuyễn tất cả những cái quy tắc về bố cục mà các bạn nắm được, những kiến thức mà các bạn nắm được về phần bố cục. Lúc này các bạn tự sáng tạo về góc chụp, về phong cách, về cái hướng góc nhìn, bởi vì mỗi người đều có một cái góc nhìn riêng, không ai giống ai. Ví dụ bạn nhìn cô gái nó đẹp nhưng tôi nhìn nó không đẹp, tôi nhìn chỉ thấy bình thường thôi, nhưng với tôi cô kia lại là cô đẹp chẳng hạn. Ví dụ các bạn bảo là tôi thích đi lên Đà Lạt chụp, nhưng tôi lại là những người ở Đà Lạt lại bảo tao thích xuống biển chụp cơ. Đó là hai sự khác nhau, đó là sự nhìn nhận về bối cảnh khác nhau. Bởi vì người ta ở đó chán quá rồi, nhiều quá rồi, người ta muốn đi tìm vùng đất mới, người ta tìm nhìn nhận
Vậy thì chính những cái người nhìn nhận nó, những cái người mà các bạn khi các bạn cầm máy đi chụp và đó thì đó sẽ mang phong cách riêng của các bạn, và phong cách riêng đó thì đấy chính là sự khi các bạn sáng tạo nó thì đấy chính là quy tắc phá bố cục. Và lúc này các bạn sẽ cho các bạn được những cái khung hình tốt nhất, xuất sắc nhất. Thì đây là mình xin ví dụ qua một số bức hình nó rất là xuất sắc về trong việc người ta nắm bắt được bố cục. Đây là người ta nắm bắt được bố cục chắc thì người ta mới tạo ra được những yếu tố này các bạn nhé. Đó này, không hề dễ dàng để chụp được một bức hình người bố dẫn cô dâu vào trong thánh đường và đằng sau chụp là góc nhìn là phía sau cây thánh giá này đâu, không hề dễ dàng. Đấy. Bức hình ở trong chụp từ phía trong nhà thờ, hai bên là quy tắc về đối xứng này, các bạn nhìn các bạn phân tích bạn thấy ngay ở trong bức hình này có quy tắc về đối xứng này, quy tắc về đóng khung này, quy tắc khuôn mẫu này, đúng không ạ? Rất hay. Bức hình này cũng vậy, đối xứng hai bên này, về cái đường dẫn này, đúng không ạ? Đó. Đóng khung này. Đó. Sự lặp lại các chi tiết. Còn những bức hình này là rất là đơn giản thôi, những bức hình này là rất là đơn giản, nhưng là bức hình này được mà bầu là bức hình Best Choice năm 2019. Đó, như các bạn nhìn và nhìn nhận bức hình này, như mình sẽ phân tích cho bạn thấy. Đầu tiên các bạn nhìn thấy ngay lập tức đó là quy tắc về đóng khung, đúng không ạ? Đây, đóng khung qua ô cửa và cô dâu chú rể đang đứng trong cái khung hình của ô cửa vòm đó. Đó. Quy tắc thứ hai là quy tắc đường chân trời, quy tắc đường chân trời nằm 1/3. Quy tắc thứ ba, quy tắc 1/3 Đấy, và chủ thể chúng ta được đặt trong gì ạ? Trong điểm vàng, chắc chắn một cách tuyệt đối luôn đấy, chứ không phải đơn giản đâu, điểm vàng. Quy tắc thứ tư là quy tắc về chiều sâu. Chiều sâu có nghĩa là bức ảnh nhìn có độ sự sâu mênh mông và xa vời, đúng không? Vậy thì chúng ta nhìn nôm na thôi, chúng ta đã thấy được tác giả áp dụng rất là chắc rồi. Trong bức hình này, nhìn vào bức hình tác giả áp dụng rất là chắc trong bức hình. Đấy. Quy tắc 1/3, quy tắc cân bằng rất là tuyệt vời. Đấy. Vậy thì khi chúng ta áp dụng được những cái quy tắc này vào trong những cái thực tế thì chúng ta sẽ thấy được rằng một điều là đó là những thứ mà chúng ta cần đi tìm về trong cái yếu tố về bố cục trong nhiếp ảnh. Đó. Đây là 10 quy tắc về nội dung nâng cao. Đó. Thì quy tắc 1 mình nhắc lại nhé. 1 là quy tắc 1/3, hay là 2/3. Quy tắc thứ hai là cân bằng, từ yếu tố 1/3, 2/3 này nó tạo ra thì chúng ta sẽ cần yếu tố cân bằng. Tiếp theo là các loại đường dẫn, đối xứng, phản chiếu và khuôn mẫu, nền của ảnh, chiều sâu của ảnh, đóng khung, cắt xén, tập trung vào chủ thể chính và phá bố cục. Đấy là 10 quy tắc mở rộng. Rồi, tiếp theo các bạn nhé. Đấy. Đây là những cái phân tích mình phân tích, đây là những cái bức hình mà mình phân tích về cái tức là nội dung này mở rộng để tham khảo thôi. Sự lặp lại các chi tiết này, chủ thể tối trong nền sáng này. Đó. Cái bức hình này thì đây là một cái ví dụ về nền của ảnh rất là xuất sắc này các bạn nhé. Đó. Không bị rối này, có chủ thể chính, có thành phần phụ này. Đó. Quy tắc 1/3 được áp dụng rất là chắc này. Đây, sự lặp lại các chi tiết rất là giống nhau, nhưng cái mắt của chúng ta sẽ tập trung vào cái chủ thể là đối tượng ở đây. Đây cũng thế, rất là nhiều cái chiếc xe nó lặp đi lặp lại giống nhau, và chủ thể của chúng ta đang nằm ở đây, nó sẽ tự thu hút mắt người nhìn vào cái vị trí này. Đó. Và lúc này sẽ áp dụng quy tắc 1/3, đúng không ạ? Quy tắc 1/3. Đó. Đặt một mắt vào giữa tâm bức hình, đặt một mắt vào giữa tâm bức hình. Đó. Đấy là những cái quy tắc về mở rộng của bức hình, và đấy cũng là cái kết lại của vấn đề của cái video ngày hôm nay mà mình muốn chia sẻ tới các bạn. Vậy thì mình tổng quan lại một chút về cái video ngày hôm nay mà mình muốn chia sẻ với các bạn. Mình sẽ tổng kết lại cái nội dung một chút, cũng đơn giản thôi. Một, về cái nội dung về cái bố cục cơ bản thì cái định luật Fibonacci nó sẽ cho ra chúng ta một cái công thức về tỷ lệ vàng, và cái công thức này đó là cái hình chữ nhật, cũng chính là cái khung hình trên máy full frame của các bạn.
Chính vì thế là người ta hay nói một câu là luôn luôn hướng tới full frame là vì thế. Thì cái định luật Fibonacci nó phát biểu là cho chúng ta công thức về tỷ lệ vàng và cho cái khung hình chữ nhật chính là cái khung hình của full frame của chúng ta, và có cái tỷ lệ vàng là cạnh dài chia cạnh ngắn bằng 1,618. Ý thứ hai đó là 5 công thức kinh điển trong bố cục. Một là không đặt chủ thể chính ở giữa tâm bức ảnh. Hai là trong bức hình chỉ có một điểm mạnh duy nhất mà thôi. Ý thứ ba là luôn luôn dẫn mắt người xem từ ngoài vào trong bức hình. Ý thứ tư là tận dụng đường cong chữ S làm thủ pháp được ưa chuộng. Ý thứ năm là đường chân trời sẽ không nên đặt ở 1/3, sẽ không đặt ở giữa mà nên đặt ở 1/3 trên hoặc 1/3 dưới bức hình. Đây là công thức cơ bản và 5 công thức kinh nghiệm trong nhiếp ảnh. Tiếp theo đó là những cái nội dung về bố cục mở rộng. Một đó là quy tắc 1/3 hay 2/3. Quy tắc này thì dựa trên cái yếu tố một là không đặt chủ thể ở giữa tâm. Đấy, dựa trên cái yếu tố này, không đặt chủ thể ở giữa tâm mà đặt ở đâu? Mà đặt ở 1/3 hay 2/3. Thì quy tắc này nó sẽ cho chúng ta ra được là điểm vàng hay đường mạnh. Đấy, chúng ta cái điểm vàng và đường mạnh. Yếu tố thứ hai là quy tắc cân bằng. Thì từ quy tắc 1/3 hay 2/3 này nó tạo ra cái khung hình trống ở một bên, thì lúc này chúng ta sẽ đưa thành phần phụ vào lấp đầy chỗ trống đó, thì đó là quy tắc về cân bằng. Tiếp theo là quy tắc về đường dẫn, đó là những cái đường ngang song song, đường dọc song song, đường chéo, đường cong. Quy tắc về đối xứng, phản chiếu và khuôn mẫu. Quy tắc nền của ảnh không nên quá rối và không quá nổi bật, nền làm tăng vẻ đẹp cho chủ thể của chúng ta. Quy tắc chiều sâu thì chiều sâu có tiền cảnh, hậu cảnh và trung bình nền, thì chủ thể của chúng ta sẽ nằm ở phần trung bình nền. Chiều sâu thì cái background, hậu cảnh về sau thì nên là chọn những cái background nó mênh mông xa vời. Quy tắc về đóng khung, khung hình thì trong quy tắc đóng khung thì chúng ta có thể, người chụp có thể tìm trong tự nhiên, hoặc chúng ta có thể tự tạo ra khung hình để đưa chủ thể của chúng ta vào trong cái khung hình đó. Quy tắc về cắt xén thì nó sẽ nhấn mạnh về cái cảm xúc, về cái chi tiết mà chúng ta muốn nhấn mạnh trong hình, và nó tự lấp đầy khung hình đó. Quy tắc về tập trung chủ thể chính thì khi chúng ta cảm giác về chắc tay chắc máy, và chúng ta đòi hỏi chúng ta chụp hình những bức hình và không bị thừa, không bị rối, và chúng ta chỉ có xoáy vào chủ thể chính mà thôi. Quy tắc 10 là quy tắc về phá vỡ bố cục, có nghĩa là khi chúng ta nắm bắt được tất cả những cái yếu tố này một cách thuần thục và chúng ta tự tạo ra một cái quy tắc riêng, chụp riêng của chúng ta, thì chúng ta áp dụng quy tắc. Đây chính là quy tắc về phá bố cục. Và cái nội dung mở rộng thêm đó là tương phản của chủ thể và hậu cảnh. Chủ thể tối thì nền sáng, và chủ thể sáng thì nền tối, và lặp lại các chi tiết và đặt một mắt chủ thể vào giữa tâm bức hình. Đấy là những cái nội dung mà ngày hôm nay mình đã muốn chia sẻ cho các bạn trong cái video này, tức là video về bố cục. Và mình tin chắc rằng với một video này mà các bạn theo dõi hết thì mình cũng tin chắc rằng là các bạn sẽ có một cái gì đó để các bạn nắm chắc được kiến thức, để các bạn đi chụp hình nó cho các bạn những cái khung hình đẹp hơn, bắt mắt hơn và thu hút người xem hơn. Và mình cũng có nhắn nhủ với các bạn một điều, đó là hãy tập cho các mình một cái con mắt quan sát trước khi chụp. Trước khi chúng ta cầm máy thì chúng ta nên có một cái quan sát trước, quan sát được ở khu vực đó, ở nơi đó nó đang có những cái gì, nó đang hiện hữu những cái gì, những cái bối cảnh nào, nó làm sao, thì lúc đó mình quan sát. Sau đó mình sẽ đưa chủ thể vào vị trí mà mình mong muốn, và mình sẽ điều chỉnh ánh sáng và cân đối lại khung hình của mình. Điều chỉnh ánh sáng tức là mình sẽ đưa chủ thể về cái phần ánh sáng nó hấp dẫn nhất, nó ổn nhất, và lúc đó rồi mình mới thực hiện cái thao tác chụp cuối cùng. Thì trên đây là những cái mà mình chia sẻ với các bạn, và mình cũng hy vọng là với video này sẽ giúp ích được cho các bạn trong cái việc là có được cái khung hình chụp tốt nhất trong cái công việc mà khi các bạn đi chụp hình của các bạn. Rồi bây giờ mình cũng xin phép dừng video tại đây. Nếu các bạn thấy hay thì các bạn hãy like, share, comment cho mình nhé. Còn nếu mà các bạn thấy còn thiếu sót chỗ nào thì các bạn cũng cho mình biết để mình rút kinh nghiệm để chia sẻ ra những cái video sau nó hữu ích hơn. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.